Hiện tại Hải đang đứng trước tổ đình, nơi mà Đức Thầy đã sinh ra và lớn lên, cũng là nơi Thầy đã sáng lập đạo. Bây giờ Hải cùng với Vũ Linh, cũng là một người bạn về đạo Phật giáo Hòa Hảo này, sẽ đến và tham quan tổ đình, nơi mà Đức Thầy đã sinh ra, cũng như viếng thăm mộ của Đức ông và Đức bà. Bây giờ mọi người hãy cùng Hải và Linh đến và tham quan tổ đình này nhé. Hello, chào mọi người. Thì hôm nay là ở đây là tổ đình của thân sinh của Đức Thầy là Đức ông Đức bà. Nhưng mà nơi tôn nghiêm nên là người ta không cho quay phim với nhau, chỉ được quay vòng vòng ở trước thôi. Thì mình sẽ dẫn mọi người vào sau hè là tham quan mộ của Đức ông Đức bà và tham quan những quan cảnh xung quanh và những cái di vật hồi xưa của Thầy để lại. Thì mời mọi người nghe theo để mà tham quan cùng với mình nhé. Hôm nay mình sẽ cùng với Linh theo chân đi tham quan tổ đình, phải không Linh? Tổ đình. Đây là nơi hồi xưa Thầy sinh ra tại chỗ này. Bây giờ là mình đi ra mộ của Đức ông Đức bà là cha mẹ của Đức Thầy, là Đức ông Đức bà. Cái này những người đãi cơm nè. Đó là trong quá đông rồi nó còn nghe. Cái này còn củi. Nước uống tự nhiên nha. Uống miếng đi. Uống nước. tôi cũng khát quá. Đây là uống nước gì nè. Hút cho tôi miếng với Linh. Uống gì luôn hả Linh? Có thầy có nói là nữa để cái lu này lại nè. Lu này của thầy luôn hả? Đúng rồi, sau này có dịch bệnh gì là nước đầy luôn, thầy chỉ việc uống nước là hết. Rất là vi diệu nha mọi người. Mát không? Thầy nói gì luôn hả? Này lu nước gì? Nói chung là cái lu từ xưa giờ luôn á, từ đất thầy tới giờ đó. Vậy hả? Bao nhiêu cái nè. Nói sau này cái bệnh này nước mình dùng uống thôi. Thầy nói sau này chắc uống không có kịp đâu, chỉ cần múc nước mà tạt thôi. Tạt chúng hai là nó hết rồi. Không cần uống luôn ha. Không cần uống luôn. Khu này hôm trước hay là cò ba về nè, đợt trước mà đường hot kêu chưa tin đờn cò ba về đó Là ở đây hả Linh? là đậu đây nè, cò trắng hết trơn luôn. Hay hang ngộ hơi linh thiêng ha. Chỗ đậu trên cái đầu dừa mà muốn quằn như cây dừa luôn. Ghê Đậu vậy? quá đậu rồi, nếu mà đậu lâu quá cây mình chết luôn á. Rồi ở thời gian xong rồi mới đi chứ, nhưng mà đó không có điềm, cò trắng là cũng điềm quý đó. Bây giờ ở bên đâu nè có một cái đàn cò hiện tại ông đó ông đang bảo quản luôn, là kiểu như bây giờ là cò nó bay về giết mà nó ở chỗ khu vườn ổng, mà giờ ổng thấy thôi ổng sợ cũng thôi, thấy là vui, với hai là người ta tới luôn du lịch, tại vì mình thấy như cò quá cứ nhiều về đó rồi. Nhưng mà ổng có nói cũng nghe nha, ổng nói là bây giờ là mấy ông ở thì ở nhưng mà đừng có ỉa ở xung quanh nhà tôi nó dơ. Nó cũng nghe nha, không bao giờ ỉa luôn, nó chỉ ỉa ở vùng ngoài không, đi đâu xong rồi mới về đó ở chứ không bao giờ ỉa đó. Linh ha, Linh hay chỗ đó đó là bây giờ cò là nói chung bây giờ là ổng bao thầu hết trơn, như là ổng bao khu vườn ổng đã bao nhiêu công đó ổng bao là hết. Là Linh còn nhớ đó đâu không? Thôi tôi quên rồi. Không biết tôi nhớ, tại vì bà cô hay gì nhắc tôi không hỏi là nói bây giờ ông đó vẫn còn giống như là bảo quản những cái con cò đó, không cho ta săn bắn, mà giống như để cho người ta khách du lịch để là đi xem luôn. Mà nhưng mà nó cũng nghe lời nha, đi đâu đi nhưng tới chừng ỉa xong rồi đi vệ sinh xong rồi mới về chỗ đó ở. Vệ sinh nha chứ ỉa nha. Vệ sinh. Giờ thân phụ của Đức Thầy là chôn ở đây hả Linh? Đúng rồi, một thao đó. Còn Khuôn viên nó mát mẻ, rộng lớn ghê. Hồi đó gần chờ cây trồng mấy bông 10 giờ đẹp quá. wow, sen nữa à. Hai nước hơi cạn hơn rồi. Hồi đó hình như trồng nó giống cái cây cái gì ta, cái gì mà trái cái gì mà ăn tự nó cái quên
cây gì người ta, cây gì mà mình ăn trái cà na giống đó, những giống cà na quá. Bây giờ mình sẽ tiếp tục với Linh theo chân là tới mộ của thân sinh của Đức Quỳnh Giáo Chủ, là đức thầy của mình các bạn. Nhìn quang cảnh thì tình mát mẻ làm sao. Tết dành cho tôi đi là 2 lần đó, đi mùng 3 giờ đi một lần nữa là 2 lần. Trong đó đi đây nè, đâu có chỗ đâu ngủ. Ngoài trước đâu có chỗ ngủ, nằm đây nè, trải chiếu nè, nguyên một chọc luôn, cả chục người nằm nguyên giải ngủ đây nè. Không sao ma hả? Hả? Vui lắm luôn rồi chứ nè, nguyên một chọc đi luôn. Tại vì nhìn lễ 18 năm thì quá thứ đông người ta rồi, rồi đâu có chỗ đâu ngủ, rồi người ta ngủ kín mít ở trong cái vườn cây hết trơn rồi, mình không qua mã mà ngủ. Nhiều người hỏi trời ơi do mã không sợ hả, nó có gì đâu sợ, người ta ngủ đặt ngạt ngoài mã hết trơn. Mà nghe nói lễ 18 tháng 5 là lớn lắm hả Linh? Lớn lắm. Nói chung bạn ơi, theo như thống kê mà cái năm đầu tiên mà vừa cho phép mà làm cái lễ này đó là theo thống kê ước tính trong nước và ngoài nước khoảng là 100.000 người đổ về đây. Mà hiện tại là trên dưới là cỡ khoảng 190 mấy cơ sở ban trị sự rồi, mà hàng năm mọi người cũng đều đổ xô về đây. Dầu cho có những ban trị sự vẫn tổ chức như vậy, vẫn tổ chức y thinh như thế này, nhưng mà người ta vẫn đổ xô về rất là nhiều. Thì cái năm đầu tiên các bác tính đi là gần 100 lượt ngàn người khách trong nước và ngoài nước người ta đổ về đây để mà người ta tham quan viếng cũng như là kỷ niệm cái ngày lễ mà thầy khai sáng đạo rất là đông. Hiện tại bây giờ dầu cho có 190 mấy cái ban trị sự, nhưng mà hiện tại cũng rất là đông chứ không bao giờ thua kém hồi xưa. Mà bây giờ ngày mở đường càng thêm nhiều đường nữa, nhưng mà cũng vẫn giống như là chạc cứng vậy đó mọi người. Đi mà tới cái dịp mà làm lễ hay gì cái nọ rồi ha, là người ta đi, tôi nói nha, là đi là tôi mà thở mà không nổi luôn á, nói thiệt luôn á, quá thứ đông người luôn. Rồi hôm nay người ta đóng cửa mọi người ơi. Đây là cái khuôn viên mọi người ơi. Nói chung bây giờ không có giống như ở trong là không tao phá được rồi, không có cho tham quan, nhưng mà có thể quay trong được. Trong đây là một của thân sinh của đức thầy, đó là đức ông và đức bà. Đó là những chú bác rồi sao chôn ở trong đây. Đó. Mở cửa được không? Không chứ, đóng cửa. Chính điện. Đây là mộ của đức thân sinh đức ông và đức bà các bạn. Nhưng do hôm nay là ngày thường á, người ta đóng cửa lại, người ta không có cho mình vào trong. Tại đây là nơi trang nghiêm thì cũng có xin phép sơ qua, thì mình cũng được quay ở ngoài thôi chứ không được đi sâu vào bên trong, nên mọi người cũng thông cảm nha. Cái chỗ mộ của đức ông đức bà như chuyện không có duyên rồi. Bây giờ là giống như là không phải những ngày lễ nên là người ta đóng cửa lại không cho mình vô. Mình có thể chỉ quay ngoài quay vô thôi. Thì mọi người nếu mà chưa thấy được chỗ này thì mình chỉ quay sơ bên ngoài cho mọi người thấy là cái khuôn viên chỗ này rất là thoáng mát, sạch sẽ và cũng là trang nghiêm nữa. Đây là mộ của đức ông và đức bà, thân sinh của thân phụ của đức thầy. Đó. Mọi người thấy hiện tại giờ gì đó, nhưng mà tới khi mà lễ rồi ha, người ta nằm chặt cứng, mọi người không bao giờ mà còn chỗ ngủ luôn, đông cứng nhắc người ta luôn, rất là đông. Là 18 tháng 5 hả Linh? 18 tháng 5 đó. Đông mà nói chung là mày mã mồ là chỗ nào cũng có người ta hết chứ, quá đông đổ thôi. Mà đặc biệt một điều nha, mình đi rất là nhiều năm rồi, dầu cho thường ngày gặp mưa gió nhưng mà vào cái đêm đó không giờ bị mưa mọi người. Thật sự mình thấy là chịu được kinh nghiệm chỗ đó. Mình ngủ hồi đó giờ chưa bao giờ bị mắc mưa ban đêm luôn. Ban ngày ha, nhiều khi ban ngày mưa vậy, nhưng mà ban đêm nếu ban đêm mà mưa một cái ha, mình nghĩ rằng là không có cái chỗ nào mà chứa nổi người ta hết chứ. Quá khứ đông người ta, đông cực kỳ đông luôn. Mà những cái ngày đó dù cho trời âm u tăm tối, nhưng mà những cái ngày đó khi mà ban đêm những khách hành hương ở phương xa lại thì người ta ngủ tại những góc gác chỗ này. Mà cũng chắc mai nhờ chư Phần đồ, chư Hằng đồ gia hộ, chứ thật sự mình suy nghĩ nếu mà đêm đó mà có một cơn mưa đổ xuống một cái thì mình không có tưởng tượng được chỗ nào mà chứa nổi người ta. Quá khứ đông người ta đi. Ở trên chùa ở dưới cũng chặt cứng, mà ở dưới này cũng chặt cứng. Mọi người biết không, hồi cái năm đó tôi đi lễ nhưng mà tôi về sớm tí xíu thôi. Có nghĩa là thay vì 17 tôi đi, sáng 18 tôi về. Mà tôi đi cái bến đò mà qua bên Phủ Thọ ông Ba nè, 2 tiếng đồng hồ sau mới qua khỏi. Người ta là chen cứng nhắc hết trơn luôn. Mình mà đi xe là phải chờ, phải là bị ùn tắc giao thông, mà tôi phải là đi mà 2 tiếng đồng hồ mới tới bển. Đó, thành thử mọi người thấy đi cái lượt người ta hiện tại bây giờ đã mở rất là nhiều bến đò, cũng như là mở ra rất là nhiều đường đi.
nhưng mà thật sự cũng rất là chặt cứng mọi người ơi. Tại vì khách đổ xô về một ngày một đông hơn, mà càng ngày càng đông hơn, càng đông hơn và càng đông hơn đó. Tại vì sao? Cái tín ngưỡng, mọi người rất là thích về đạo của thầy, đó là học Phật tu nhân, và học theo lý của thầy nhưng mà tu với tất cả mọi người đó. Thành thử ra là ai cũng là ngưỡng mộ cái giáo lý cũng như tinh thần của thầy và cái giáo lý cao siêu của thầy, nên là từ chỗ đó khách hành hương phương xa, dù có người biết, người truyền tai, hoặc là người nghe đi nghe lại, hoặc là nghe tin đồn như thế chỗ đó có dịp lễ, thì mọi người cũng đều đổ xô về đây. Và cũng không ít những cái tín đồ Phật giáo cố phụ cũng quay về đây để mà thăm viếng, trước cúng, sau là hành hương xanh quanh như ở chùa, và rồi trở về đây là chỗ tổ đình của thầy, rồi cũng như là vừa cúng rồi tham quan, và để giống như là nhớ lại những cái mẫu chuyện bên thầy hồi xưa, cũng như là chiêm nghiệm lại những cái chỗ di tích của thầy sống như thế nào, và thân phụ thân sinh của ra sao. Thì hàng năm mọi tín đồ Phật giáo Hòa Hảo cũng đều trở về đây để tham quan, rồi chiêm bái, rồi nói chung là sẵn giống như là hành hương và du lịch, thì nói chung là để cho mình học hỏi thêm, mở mang nhiều thêm kiến thức nữa, chứ không phải là nhiều khi ta nói câu mà đi một ngày đàn học một sàng khôn. Thấy như vậy đó mọi người, tuy rằng mình thấy là đi không có về gì, nhưng mà mọi người đi rồi về sẽ hiểu thêm và sẽ biết được những cái giá trị cuộc sống của mình như thế nào, và để mình hành thiện tích đức tu thăng, mình làm lợi cho mình, còn phải lợi thêm cho tất cả chúng sanh ở bên ngoài nữa đó. Thì từ chỗ đó là mình cũng rất là thích hàng năm ít nhất cũng phải là 1-2 chuyến mà phải tham quan tổ đình, hoặc ở dưới chùa dưới, ít nhất cũng phải là 1-2 chuyến, hoặc là những cái dịp dầm lớn mình có ghé đây đó, hoặc là có những cái chuyến du lịch có đi ngang thì mọi người cũng đều ghé ở đây dừng chân lại, nghỉ ngơi cũng như là dùng bữa, hoặc là ở tại chỗ này để tham quan cúng kiến và tham quan cái điểm du lịch chỗ này. Thì hoặc là mọi người biết sao không, cái điểm ở chỗ này cũng rất là đặc biệt. Vào những dịp lễ lớn thì tất cả mọi người đến đây không cần phải tốn bất cứ một khoản phí nào. Tại vì sao? Cơm miễn phí, cháo cũng miễn phí, bún miễn phí, và tất cả những món ăn giống như là dưa hấu nè, khoai lang nè, rồi xôi nè, rồi nước mía là cũng miễn phí đó nha. Mình thấy thật sự rất là, mình cảm thấy được cái tinh thần của cái đạo Phật giáo Hòa Hảo rất là lớn cả nhà ơi. Tại vì sao? Tại vì mình cảm thấy rằng là không biết tiền ở đâu, của tự mình xuất gia không, mà mọi người chung tay góp sức, thành thử ra mới có những cái món ăn, rồi có những bữa cơm rất là thân thiện của mọi người. Tuy rằng là không có phải là cao sang gì, nhưng mà nó quý cái tình nghĩa đậm của những cái người đồng đạo đó, những người đồng đạo, hoặc là của người đồng đạo đối với những người khách phương xa để về đây và nhìn thấy cái tên nghĩa cử cao đẹp đó. Mọi người đều hàng năm đều thấy như vậy mà nhìn thấy và làm theo, cũng như là học hỏi ở chỗ này bố thí làm như vậy, thì về nhà người ta vẫn mở thêm những cái chại cơm miễn phí, hoặc là chại bánh xèo miễn phí để giúp đỡ cho những người đi đường, hoặc là nước miễn phí, hoặc là những cái chai nước suối mà đứng giữa đường phát. Mọi người, mình thấy thật sự vô cùng xúc động cả nhà. Tại vì sao? Mình đang đi trên đường mà có người kêu là em ơi nước suối miễn phí, em ơi nước suối miễn phí. Mình không ngờ được, mình thấy thật sự rất là mình cảm thấy làm sao đâu, trong người mình khó tả được. Tại vì mình thấy không cái người lạ, người xa lạ mà tự nhiên cho mình chai nước suối, mà trên đường đoạn đường mình đi về vô cùng khát nước. Tại sao không bán mà người ta cho? Mình thấy cái nghĩa cử mà đứng giữa đường chờ nắng chang 12 giờ vẫn đứng phát nước, người già trẻ em đứng giữa đường chặn đường lại, em ơi bịch trà đường nè, em ơi bịch trà đá nè, em ơi chai nước suối nè, dùng ăn cơm uống nước, dùng xong ở thoải mái, có chỗ giống như là cái trại võng nè miễn phí nè, ăn uống được, nằm nghỉ khỏe khoắn, đi về nhà bình an. Mọi người thấy đi, rất là cao đẹp nghĩa cử. Mình cảm thấy như vậy mình cũng giúp ra tự giúp cho bản thân mình phải cố gắng, vừa làm cho bản thân rồi phải là bố thí thêm cho mọi người nữa. Tại vì trong cuộc sống thì cũng có rất là nhiều người bên về cái các mọi người, tuy rằng mình là cũng là nghèo thôi chứ không có giàu, nhưng mà nhìn lên không bằng người ta, nhìn xuống cũng đỡ hơn chút xíu cả nhà. Không phải là mình tự mình khen mình, không phải đỡ chút xíu thôi, nhưng mà từ chỗ đó mình cảm nhận được khi mình mằng có dư được, ít bố thí ít, nhiều bố thí nhiều, của ít lòng nhiều cả nhà ơi. Thầy nói là của dư cho mượn mới là hảo tâm bố thí thì ngọc tòa được lên đó. Mình cố gắng hành thiện tích đức, thì thầy nói là trồng cây lành quả vị thơm tho, tuy không thấy mà sao chẳng mắt. Nên mọi người hãy cố gắng hành thiện tích đức tu nhân, để ngày mai đây sẽ đến một cái phương trời tươi đẹp, đó là sẽ được gặp thầy, cũng như là gặp Phật gặp thầy, và được dự hội Lâm Hoa. Thầy cũng đã giới thiệu đó, Lâm Hoa tiên Phật đáo ta bà
lừa lọc con làm việc quỷ ma. Thì quý vị là quỷ giống như là quý vị là quỷ ma hay là tiên Phật thì tự mình hiểu được cho bản thân của mình làm như thế nào là tiên là Phật, làm thế nào là quỷ là ma, thì mọi người tự soi xét lại bản thân của mình, và mình sẽ hành động những cái gì hay tốt đẹp cho đời thì mình cố gắng phát huy thêm. Còn những việc ác thì mình nên tránh không mà làm nữa. Thì thầy cũng nói là một việc phước nhỏ cũng phải ráng làm, mà dù cho một cái việc ác, dù cho nhỏ cỡ nào cũng không làm. Mình phải làm những phải làm việc thiện, không làm việc ác, lánh ác tu thiện, tu nhân tích đức là bảo đảm quý vị không xa xôi. Thì dầu cho cảnh trời tương lai sắp tới, dù mình gặp hoàn cảnh khó khăn thế nào cũng phải gắng làm thiện, để một ngày nào đó mình ra đi được thanh thản, về được với cảnh cao hơn chút nữa, hoặc là gặp Phật gặp thầy để dự hội Lâm Hoa đó. Thì cũng cảm ơn Linh chia sẻ đến mọi người về cái đại lễ ngày 18 tháng 5 á. Thì giống như Linh chia sẻ qua, mọi thứ đều được miễn phí và hoàn toàn là một cái điều gì đó cắt lợi. Nhưng mà bên cạnh đó thì Hải cũng muốn hỏi Linh đó, thì nó có những cái biến cố của xã hội, ví dụ như lót túi, trộm cắp, hay là có những người giật dọc, hay là có những cái tình huống xấu xảy ra không Linh? Để cho mọi người thập phương nếu có cơ hội đến cái ngày lễ 18 tháng 5 này, khi đến với đền Phật giáo Hòa Hảo này, người ta tham quan và cũng có cách để đề phòng nếu những cái gì mà Linh đã trải qua rồi đã thấy được á, thì Linh cũng nên chia sẻ với mọi người về cái mặt trái nếu nói có. chung thì mặt trái vẫn có cả nhà. Thì mình thấy rằng những cái năm đầu thì có cái tình trạng rất là nhiều, nhưng mà những cái năm gần đây nó hạn chế lại. Nhưng mà mọi người ơi, mọi người đi du lịch cũng như hành hương thì không nên đem theo tư trang nhiều quá. Mình cảm nhận được không phải riêng ở chỗ này mà tất cả mọi nơi đều như vậy. Tại vì song song ta nói có tiên có Phật thì phải có quỷ có ma, nó theo nó phá cả nhà. Ví dụ như vậy, ví dụ mọi người đi cảm thấy như tôi về tôi đi gì ai giật tôi gì đây, tôi có gì đâu giật, phải không? Mọi người đi đến những cái nơi trang nghiêm này cũng không nên đeo tư trang nhiều quá, cái đó cũng là một cái phần trở ngại cho mình đó. Mình đi mình chỉ là yêu cầu có đủ tiền xe đi tới rồi đi về thôi, chứ mình đeo tư trang nhiều quá thật sự là cũng làm cái sự tham lam của người ta nổi dậy. Để mà người ta tham lam ta nổi dậy rồi giống như là người ta không muốn, như thấy mình để lòe lẹt quá thôi cả ta giật đại. Cái đó mình nói tâm sự thật sự là mọi người đến đây mình không nên đem tư trang gì nhiều quá, vì chỗ nơi đông người thì khó mà kiểm soát được cả nhà, không thể chỗ nào hoàn thiện được hết. Và chỗ nào cũng vậy, có quỷ có ma thì có tiên có Phật thì đều phải có quỷ có ma, không thể nào tránh khỏi việc đó. Nên mọi người nếu mà đi những chỗ đông người, không riêng ở chỗ này, có những ở chỗ khác cũng vậy, thì mình nên không nên mang tư trang theo. Mình đem những cái gì cần thiết để mà mình đi trong cái ngày hôm đó, để mà mình ăn hay là uống thì hoặc là vật dụng gì đó, đừng nên đem tư trang nhiều quá. Chứ mà nếu mà đem nhiều quá thì lỡ mình xảy ra, ví dụ như mất tài sản không có sao, mà lỡ cái tính mạng con người mình thì nó quan trọng hơn đó. Thì một lần nữa chia sẻ với mọi người là cũng đừng nên đem tư trang nhiều quá đó, mình chỉ đem những vật dụng cần thiết thôi. Cũng hỏi Linh thêm một chút xíu nữa là ăn uống ngủ là tất cả đều là miễn phí hết trong vòng 3 ngày hay là bao nhiêu ngày Linh? Nói chung là hàng ngày được như vậy cả nhà ơi, chứ không phải là nói đi 3 ngày hiện tại. Thí dụ như những cái ngày lễ lớn thì người ta ở dọc đường đều có làm những cái trại để mà đãi những khách du lịch hành hương phương xa đó. Rồi hàng ngày cũng có những cái trại cơm tại chỗ, có ngay cái điểm chùa là phát cơm miễn phí 24/24 cả nhà, có nghĩa là ngày nào cũng phát hết, không ngưng một ngày nào. Vậy là tại gần đây là sẽ có một cái trại cơm miễn phí luôn. Đúng rồi, là miễn phí bất cứ lúc nào cũng 24/24. Đúng rồi, uống nước miễn phí, ăn cơm cũng miễn phí luôn đó. Mọi người đến đây nói chung là đi đến tới cái điểm này thì quý vị chỉ nói thật sự là chỉ cần cái tiền đi thôi, chứ không cần phải đem theo mà ăn như gì hết mọi người. Vậy tí xíu mình với Linh đi tới đó luôn được không, để chia sẻ cho người có quán ăn đó luôn được không? Đằng kia gần đây đúng không? Vậy tí xíu mình tới đó mình chia sẻ với mọi người luôn nha Linh. Rồi, okay. Về cái đó để mọi người biết, khi mà người ta đến đây rồi người ta biết cái địa điểm để Linh chia sẻ nó đúng hơn. Như Linh nói là nó cũng có mặt xấu, mặt biết đâu cũng có số người ta lợi dụng cái đó để mà trút lợi xấu hay sao, thì Linh sẽ chia sẻ với mọi người luôn về cái địa điểm đó, để mọi người khi biết đến đây là sẽ đi đến đó, đúng chỗ đó là miễn phí hoàn toàn. Rồi cảm ơn Linh về hôm nay để chia sẻ với mọi người đến viếng cái mộ của cố Đức Ông và Đức Bà. Thì cũng khi dứt lời hôm nay thì Linh có chia sẻ và lời chúc gì đến mọi người không? Nói chung thì mình thì cũng không có biết gì nhiều, nhưng mà mình cũng cảm nhận được thì chúc mọi người thì việc làm ăn sắp tới cũng được suôn sẻ, để mà có làm được làm được thật là nhiều tiền, và song song vào đó phải hành thiện tích đức tu nhân, để cuối cùng mày sẽ được một về cái phương trời tươi đẹp. Nói chúc mọi người thân tâm thường an lạc, đạo quả chóng viên thành, tinh tấn tu hành nha mọi người, đến ngày thành công viên mãn. Thế là mọi người. Rồi chào Linh nha. Rồi.
Đây trước mặt mọi người đây là chiếc thuyền Bát Nhã của thầy hồi xưa đúng không Linh? Cái này là thầy cũng có nói lại. Hồi xưa lâu lắm rồi. Cái thuyền gì nè. Nghe nó cũng có mẫu chuyện về những cái chiếc xuồng ở chiếc thuyền này đúng không Linh? Đúng rồi. Chứ mọi người nghĩ đi đâu phải người bình thường mới đi chiếc thuyền này đâu. Thay vì á, cái thuyền này bơi sao nổi, hồi xưa làm gì có máy mọi người. Mà thầy không cần bơi thầy nó đi đi dưới gió vậy. Cái này mọi người tính chiếc xuồng này một người bơi sao nổi. Mà thầy mà bơi đi dưới gió. Mọi người thấy đi. Nó chỉ xuồng bự gì nè, đâu phải nó nhỏ đâu, rất là to luôn. Nếu mà đi mà bơi thì mình bơi không nổi rồi làm gì nữa, mà hồi xưa là mình có máy móc mà chạy máy. Đó. Mà những cái xuồng này là thầy mà đi bơi đó, là thầy đi vào Lục Châu đó, là thầy đi bằng cái chiếc ghe này không cả nhà. Thì đi rất là nhiều nơi, là đi tham quan Lục Châu đó, là đi dạo Ta Bà đó, đi dạo mà Lục Châu rồi, thì đó cũng có ghé chỗ làm của mình. Mà thầy cũng chơi nha, thầy nói là xa xa chẳng biết lần nào, thiệt làng Long Khánh ít người nào tu. Mà thiệt ở nhà hồi xưa ít có ai mà tu lắm nào. Mà từ khi thầy chơi tới bây giờ mọi người nhiều người tu lại đây nha. Nhờ Bởi vì là lúc mà thầy đi là cái làng Long Khánh là thầy ghé đầu tiên luôn hả Linh? đúng rồi, thầy ghé được chỗ làng của mình lần đầu tiên. Thầy nói là xa xa chẳng biết lần nào, thiệt làng Long Khánh ít người nào tu, thì không ai tu chứ mới nhở. Có. Hồi đó ít thôi. Đây nè, có ông đang tu nè. Hồi xưa là ít người. Rồi từ khi mà thầy chơi rồi đó, mọi người giờ đây đổ xô rất là nhiều người mộ đạo, cũng như là thấy giáo lý của thầy giống như là học căn cơ trình độ của tất cả chúng sanh, người cao hiểu theo cao, người thấp hiểu theo thấp, nên mọi người rất là hành theo, và thấy từ chỗ đó nên là nhiều người mộ đạo, nên là tu nhiều hơn nữa. Đó. Linh còn có những câu chuyện hay những gì chia sẻ thêm với mọi người về chiếc thuyền biết nhiều. à vậy là cái này vẫn còn lưu giữ là lúc từ thầy tới bây giờ luôn, rồi, vẫn nguyên bản hả Linh ha? Hả? Nguyên một bản của nó Nguyên luôn, bản luôn như vậy đó. Từ đó giờ là gì đó, không thay đổi gì ha. Tóc